Bạn đang sale vàng tại kháng cự và kịch bản trong đầu rất là hợp lý, nhưng chỉ cần một nhịp lệch giá nhích lên, stop loss bị quét, tài khoản âm và ngay sau đó là vàng quay đầu giảm mạnh đúng như bạn phân tích ban đầu. Cảm giác đó không phải là do thị trường khó chịu, mà là vì bạn vừa đứng sai vị trí trong một trò chơi thanh khoản. Vì nếu như bạn đang giao dịch vàng trên Internet và đặc biệt là muốn tối ưu Internet Gold Strategy thì việc hiểu cơ chế này là điều bắt buộc, không phải là lựa chọn. Video này thì mình sẽ giúp bạn đứng về phía người thắng trong những cú stop loss. Đây là channel X-Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X-Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X-Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X-Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X-Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X-Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn quy trình vào lệnh thực chiến. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần phải phân tích xu hướng, sau đó thì chúng ta sẽ xác định được cái vùng thanh khoản nhé. Mình sẽ chuyển sang biểu đồ H1 hoặc là H4. Rồi. Đầu tiên thì chúng ta cần phải xác định được vùng thanh khoản. Rồi, giả sử đây sẽ là vùng thanh khoản. Mình vẽ được. Sau khi mà xác định được vùng thanh khoản này rồi thì nhiệm vụ chúng ta là phải kiên nhẫn chờ đợi giá tiếp cận vùng đó và bắt buộc phải có cái chọc thủng mạnh. Giả sử nhé, đây là một lệnh backtest đi, thì khi các bạn xác định được cái vùng thanh khoản mà giá đã chạm về rồi thì lúc này chúng ta phải kiên nhẫn chờ đợi khi mà giá chạm về cái vùng này, sau đó nó phá thủng đi, chọc thủng ra ngoài luôn, thì lúc này chúng ta sẽ tiếp tục đến bước tiếp theo là chuyển sang các khung nhỏ hơn như là M1 hay là M5 để tìm những cái điểm vào lệnh. Cụ thể là chúng ta sẽ tìm những cây nến rút chân như là Pin3 hoặc là Egofin. Rồi bây giờ thì sau khi mà xác định được cái vùng ấy rồi thì các bạn sẽ tiếp tục chuyển về khung nhỏ. Giả sử khi mà các bạn xác định được vùng rồi và các bạn chuyển về khung nhỏ M1 thì các bạn thấy có một cái cây nến rút chân ở đây. Tương tự mình cũng có thể chuyển về M5 để mà lệnh này chắc chắn hơn. Và đây chính là một ví dụ. Khi mà các bạn xác định vùng thanh khoản rồi, các bạn chuyển về M5 và các bạn thấy có một tín hiệu xác nhận lệnh rất là rõ ràng là một cây nến rút chân nến rất là dài. Thì ngay sau khi mà cây nến này hoàn thành rồi thì các bạn có thể vào lệnh ngay lập tức. Ví dụ chúng ta xác định xong rồi và cây nến đã hoàn thành thì chúng ta sẽ vào một lệnh buy ngay tại độ này. Và SL thì chúng ta sẽ đặt khoảng tầm ở dưới chân của cây nến này, SL ở dưới này. Còn TB thì chúng ta có thể đặt theo tỷ lệ RR. Ví dụ như SL là khoảng tầm 5 giá đi và tỷ lệ RR của bạn là 1/2 thì các bạn sẽ bắt buộc đặt TB có khoảng tầm 10 giá trở lên. Vậy thì tại sao Xnet Gold Strategy phải gắn liền với tài khoản Xnet Zero? Bởi vì vàng là một sản phẩm có biến động rất nhanh. Trong những thời điểm quét sâu nến, split và trượt giá quyết định trực tiếp đến việc bạn có khớp được giá đẹp hay không và stop loss ngắn của bạn có sống sót hay không. Với tài khoản thông thường thì split vàng có thể lên từ 20 cho tới là 30. Ở đây các bạn có thể thấy này. Đây, cụ thể là nó đang nằm ở khoảng tầm 10 mấy đến 20 nhé. Còn đối với tài khoản Xnet Zero thì khác, split sẽ gần như là bằng không trong phần lớn thời gian giao dịch. Bây giờ thì mình sẽ trực tiếp chuyển sang tài khoản Zero. Ở đây thì chưa có mã vàng, mình sẽ tìm cái mã vàng. Rồi, ở đây các bạn có thể thấy này, split của nó gần như là bằng không. Giá mua và giá bán gần như là như nhau. Vậy cho nên đây chính là một cái lợi thế rất là lớn trong cái trường hợp mà các bạn scalping. Điều này sẽ giúp bạn nhìn giá nào thì sẽ khớp đúng giá đó và không bị âm lệnh ngay khi vào và dễ tính được risk và reward chính xác nhất. Giả sử các bạn thấy này, hiện tại các bạn thấy là 50 để mặc vào đây nhé. 4503, mình sẽ vào một lệnh. Đây, các bạn có thể thấy không? Giá mà mình vào nó sẽ là cái giá mà mình nhìn thấy. Đây là ưu điểm rất là lớn của tài khoản Xnet Zero nhé. Trader đều có cùng một thói quen là sell tại kháng cự và đặt stop loss ngay trên đỉnh cũ và buy tại hỗ trợ đặt stop loss ngay dưới đáy cũ. Những vị trí này sẽ tạo thành một cụm thanh khoản cực lớn và đó chính là mục tiêu của các dòng tiền lớn. Ví dụ như trong cái trường hợp này sẽ có rất là nhiều bạn vào sell ngay tại cái điểm này. Giả sử sell ngay tại điểm này và sau đó thì các bạn sẽ
đặt SL cách một tầm vài giá thôi. Và kết quả các bạn có thể thấy này. Nếu như mà chúng ta vừa đi theo kịch bản lúc nãy thì lúc này chúng ta đã lỗ rồi. Và trong XNet Coin Strategy thì bạn còn phải hiểu rằng một mô hình xuất hiện lặp đi lặp lại trên vàng, đó chính là phát out, phá vỡ giá chọc thủng đỉnh cũ, kích hoạt lệnh buy break out, đồng thời quét sạch stop loss của phe sell. Và ngay sau đó thì khi thanh khoản đã đủ, giá rút chân mạnh và đảo chiều. Săn stop loss trên vàng là cuộc chơi của tốc độ, độ chính xác và công cụ phù hợp. Bạn không thể dùng speed cao để đánh giá những cú quét thanh khoản trong vài giây. Nếu như bạn đang nghiêm túc với vàng, nghiêm túc với lợi dụng dài hạn thì việc kết hợp XNet Coin Strategy với tài khoản XNet Zero không còn là lựa chọn mà là điều bắt buộc. Link đăng ký tài khoản Zero mình đang để dưới bình luận ghim của video này và mô tả của video. Hãy thử áp dụng chiến lược này trên tài khoản demo hoặc là khối lượng nhỏ trên tài khoản live và comment kết quả giao dịch của bạn để mình cùng phân tích thêm nhé. Nếu như bạn cảm thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like, subscribe kênh Xtrading để không bỏ lỡ những video phân tích chuyên sâu về đầu tư nhé.